Mấy tháng nay, Lita được mọi người trong lớp gọi là nữ thần báo tử, bởi sau khi cô ta trò chuyện cùng với ai đó, một thời gian sau, ít nhất một người trong gia đình của họ sẽ tèo đời. Chuyện này khiến không chỉ các học sinh trong lớp mà ngay cả những phụ huynh, giáo viên cũng vô cùng sợ hãi. Họ cấm các con không được giao du với Lita. Vì thế, cô bé mồ côi tội nghiệp bị cô lập, trở nên vô hình giữa một tập thể. Tất nhiên, sự xa lánh đó cũng không thể khiến những cái chết không diễn ra. Lúc đầu, Lita khá buồn với sự xa lánh của mọi người. Tuy nhiên sau đó, nó cảm thấy mình được tự do trong thế giới của mình mà không lo bị ai làm phiền, nên thấy quen dần với sự cô độc này. Thậm chí, nó có thể ăn uống trong giờ học mà không sợ bị ai mắng mỏ gì. Chuyện này cũng vậy, sau giấc ngủ dài trên bàn học, nó tỉnh dậy, lôi quả táo trong ba lô ra để ăn. Đó là tất cả những thứ nó có cho bữa trưa. Bỗng nhiên, tiếng ồn ào ở hành lang vọng đến. Ngay sau đó, ông trưởng làng cùng rất nhiều người dân tụ tập trước cửa lớp Lita. Khi nó còn đang ngỡ ngàng, hai người đàn ông đã lao tới kéo nó ra khỏi lớp. Nó cố gắng dùng sức để thoát ra nhưng không được. Họ nhốt nó vào trong nhà giam của làng. Đêm ấy, nó bị cột tay ra sau một cây gỗ lớn, xung quanh chất đầy củi khô. Sau khi người lớn trong làng đã tụ tập đầy đủ, trưởng làng nên cất tiếng nói với cái giọng thều thào, mệt mỏi. Như mọi người đã biết, một dịch bệnh liên quan tới hô hấp đã xuất hiện ở ngôi làng của chúng ta. Khá nhiều người đã mắc bệnh và qua đời. Ông ta bỗng nhiên ho sặc sụa một tràng dài. Phía dưới, nhiều kẻ khác cũng ho theo. Trưởng làng rút khăn bịt miệng, lau đi chút máu văng ra. Đút chiếc khăn vào túi, ông ta tiếp tục. Sau khi nghiên cứu từ thánh thần, chúng ta biết được chính con bé Lita này là mầm bệnh. Đêm đến, nó đã hóa nữ thần báo tử lên rừng tụ tập với đám yêu ma, rồi mang mầm bệnh độc hại đến làm hại người dân chúng ta. Thiếu nó đi! Tiếng một người đàn ông hét lên trong đám đông. Ngay sau đó, những người khác cũng lũ lượt đồng thanh hét lên tương tự, khiến trưởng làng phải ra dấu cho họ dừng lại. Chúng ta không thể làm những chuyện ác độc như vậy được. Chúng ta sẽ hiến tế nó cho thần lửa để Ngài mang mầm bệnh đi xa, giúp chúng ta được bình an. Điều này cũng sẽ giúp con bé có cuộc sống tốt hơn bên cạnh các vị thần. Đúng vậy! Đám người đồng thanh hô vang kèm theo những tiếng ho khan kéo dài như muốn làm vỡ tung cả thánh quạt. Để hiến tế được tới thần linh, chúng ta cần cống nộp cả của cải. Trước đó tôi đã dặn mọi người rồi, hãy thả những đồ giá trị vào chiếc hộp này. Dứt lời, trưởng làng liền tháo chiếc nhẫn vàng của mình rồi thả vào chiếc hộp trước mặt Lita. Sau đó, những người khác cũng lần lượt thả vào. Xong việc, trưởng làng chậm rãi tiến về phía Lita rồi châm mồi. Ngọn lửa dần dần bùng lên trong sự la hét của mọi người. Đôi mắt họ hừng hực niềm tin về việc bệnh tật sẽ bị loại bỏ. Chỉ có Lita biết điều này không có ý nghĩa gì. Nó bình thản nhìn xung quanh. Nó biết chuyện gì sẽ xảy ra khi mà thần chết đã từng nói cho nó nghe về sự ra đi của bản thân. Nó bỗng nhiên nhìn lên trời rồi mỉm cười. Phải rồi, ít nhất trước khi rời đi, người trong làng đã công nhận sự hiện diện của nó. Từ trong biển lửa, thần chết lại từ từ tiến đến bên Lita. Nhưng không phải để đón nó, mà để một lần nữa kể cho nó nghe về cái chết của tất cả dân làng. Ông ta chỉ mặt vào từng người ở đó, bảo rằng dịch bệnh làm cho họ quằn quại trong những cơn ho dai dẳng, phổi trở nên đen xì, không còn một tế bào tử tế để chứa được không khí. Lồng ngực họ đau điên dại, khiến họ như muốn xé tung lồng ngực để có thể hít thở một cách tử tế. Đến khi cơ thể tàn tạ và mệt nhoài, họ sẽ ra đi khi mà tiếng ho vẫn còn văng vẳng bên tai. Nhưng có một điều Lita vẫn chưa hiểu. Những người dân ở đây vốn dĩ chỉ quanh quẩn ở ngôi làng này. Làm sao một mầm bệnh từ bên ngoài có thể xâm nhập mà hủy hoại họ như vậy? Không lẽ thần chết cũng mang theo mầm bệnh khiến cô bị lây nhiễm, rồi sau đó làm ảnh hưởng đến những người trong làng? Trưởng làng nhét bật lửa vào trong túi, không may để rơi chiếc vé tàu ra ngoài. Thì ra là ông, kẻ hủy hoại ngôi làng! Lita hét lên, nhưng không ai thèm để ý. Trưởng làng quay lại nhìn nó rồi mỉm cười, dùng chân đá nhẹ chiếc vé vào trong biển lửa.